Anh em đang được chiêm ngưỡng tay nghề của một người thợ hàn 6G cực đỉnh nhá. Mà người này là đi dạy lại cho các người khác rồi. Và đây là thầy giáo ở trường Việt Xô các bác nhé. Nhiều bác cứ bảo những video này lấy của nước ngoài, Việt Nam mình không có ai hàn đẹp được như này. Hôm nay em đi giao máy ở trường Việt Xô thì gặp thầy giáo hàn đúng đỉnh cao luôn các bác. Anh em nhìn này, khe hở rất rộng, thầy lắc cực kỳ đều. Em quay được video này là có camera hỗ trợ nhé, chứ còn bình thường chúng ta không bao giờ được chiêm ngưỡng những khoảnh khắc mà mối hàn tan chảy tuyệt vời đến như thế này luôn các bạn. Anh em thấy tay nghề của thầy đỉnh cao thì bấm cho thầy một like các bác nhá. Và tên của thầy là thầy Tuấn. Anh em muốn hàn được đẹp như này thì đến gặp thầy Tuấn ở trường Việt Xô các bác nhá.